Trong video này, chúng ta sẽ khám phá con đường tu hành đầu đà qua lời giảng của Sư Minh Tuệ, một vị thầy nổi tiếng trong giới Phật giáo Việt Nam. Với những chia sẻ sâu sắc và tinh tế, Sư Minh Tuệ giúp người xem hiểu rõ hơn về ý nghĩa của việc hành trì con đường này, cũng như triết lý tâm linh mà nó mang lại. Con đường đầu đà không chỉ là một con đường tu học, mà còn là một hành trình tìm về sự giác ngộ và tự do tâm linh. Video sẽ giúp bạn hiểu được những giá trị sâu sắc của việc sống giản dị, khổ hạnh và rèn luyện bản thân để đạt được sự tỉnh thức trong cuộc sống. Cùng theo dõi và đón nhận những chia sẻ quý báu từ Sư Minh Tuệ trong hành trình tâm linh này. Trong muôn nẻo của cuộc đời, có một con đường dẫn người lữ khách trở về với chính mình. Đó là con đường đầu đà, con đường của sự đơn giản, khổ hạnh và buông bỏ. Con đường này không chỉ là lối đi riêng của những bậc tu hành, mà còn là ngọn đuốc soi sáng cho những ai khao khát sự bình yên nội tại, khao khát một đời sống tự tại, tĩnh lặng. Vậy nguồn gốc của con đường đầu đà này là gì? Hơn 2.500 năm về trước, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã nhìn ra rằng sự giải thoát thực sự không thể nào đến từ những thứ bên ngoài, mà nằm trong tâm ta, trong cách ta buông bỏ những vướng bận, những dục vọng thế gian. Con đường đầu đà chính là một phần trong giáo pháp của Ngài, là hành trình thử thách bản thân để tìm đến sự giải thoát qua sự kiên định và khổ hạnh. Đầu đà, trong tiếng Pali, có nghĩa là sự cố gắng, nỗ lực tu hành với những nguyên tắc khổ hạnh. Các bậc thầy đã gọi đó là chiếc áo giáp tâm linh, bởi nó là lớp bảo vệ chúng ta khỏi những phiền não, khỏi những cám dỗ, những dục vọng mà tâm ta thường dễ sa ngã. Các vị tỳ kheo, từ thuở Đức Phật còn tại thế, đã thực hành các phép đầu đà như ngủ dưới gốc cây, ăn một bữa trong ngày, sống xa rời tiện nghi vật chất. Từ đó, họ làm sạch tâm mình, soi sáng trí huệ và từng bước đạt đến sự thanh tịnh và an lạc. Và rồi, qua thời gian, con đường ấy được truyền trao như một di sản tâm linh qua từng thế hệ. Từ những đệ tử đầu tiên của Đức Phật cho đến những vị tăng ni khắp nơi trên thế giới, phép đầu đà vẫn được thực hành một cách đầy tôn kính. Những người đi trên con đường này không chỉ phải đối mặt với sự khắc nghiệt của tự nhiên, mà còn với chính nỗi sợ, với những thử thách trong nội tâm. Nhưng họ biết rằng mỗi bước chân trong cuộc hành trình này đều là một bước chân hướng về sự tự do thực sự. Qua nhiều thế hệ, các bậc thầy đã thực hành và trao truyền con đường này không chỉ như một lý thuyết mà là bằng chính cuộc sống của họ. Họ là những người buông bỏ không chỉ tài sản mà còn cả cái tôi, những luyến ái, những thành kiến. Họ dùng cuộc đời mình để chứng minh rằng dù là một nhà tu hành hay một người bình thường, khi buông bỏ được, ta có thể tự tại. Con đường đầu đà là hành trình mà mỗi người trong chúng ta đều có thể học hỏi. Chúng ta có thể không phải là bậc tu hành, không sống trong rừng núi, không ăn một bữa trong ngày, nhưng ta có thể chọn lối sống giản dị hơn, không phụ thuộc vào những vật chất không cần thiết, và từng bước quay về với chính mình, với sự tĩnh lặng và an yên trong tâm. Kính thưa quý vị, đầu đà là con đường của những bậc thầy, nhưng cũng là con đường của tất cả chúng ta. Nó nhắc nhở ta về sức mạnh của sự buông bỏ và vẻ đẹp của một cuộc sống đơn giản. Bất kể nơi đâu, bất kể thời đại nào, con đường ấy vẫn tỏa sáng, dẫn dắt những người lữ khách tâm linh đến nơi an trú cuối cùng là sự giải thoát và thanh tịnh. Chúng ta hãy cùng giữ lại trong lòng niềm biết ơn với con đường này và những thế hệ người đi trước, những người đã dấn bước trên hành trình ấy để trao lại cho chúng ta nguồn cảm hứng vô tận. Hãy thử hình dung một ngày bình thường của bạn. Tiếng chuông báo thức vang lên, dòng người hối hả trên đường, công việc chất chồng, rồi cả những tiếng ồn ào không ngớt của cuộc sống đô thị. Trong bối cảnh hiện đại này, chúng ta đang dần bị cuốn vào guồng quay không ngừng nghỉ. Những thứ quanh ta, điện thoại, mạng xã hội, các mối quan hệ xã hội, sự đua tranh và cả mong cầu về vật chất, tất cả đều như những xiềng xích trói buộc tâm hồn, làm cho tâm trí ta mệt nhoài và mông lung. Nhưng giữa sự phức tạp đó, vẫn có một con đường cổ xưa, đơn giản mà kiên định, như một ngọn đuốc sáng rọi trong đêm tối. Đó chính là con đường đầu đà, một con đường dẫn đến sự giải thoát khỏi những xiềng xích đó và tìm lại sự bình an bên trong.
Con đường đầu đà là gì? Đầu đà trong Phật giáo là con đường tu hành khổ hạnh, là con đường buông bỏ. Buông bỏ vật chất, từ chối sự tiện nghi và từ bỏ những mong cầu không cần thiết. Đầu đà là một hành trình để chúng ta quay về với chính mình, tìm thấy sự bình an trong tâm hồn, không bị ảnh hưởng bởi những thứ xung quanh. Trong thời đại mà chúng ta luôn bị kéo theo những nhu cầu vô tận, đầu đà xuất hiện như một tiếng gọi nhắc nhở về giá trị của sự giản đơn, của những thứ thực sự quan trọng. Con đường đầu đà bao gồm những quy tắc nghiêm ngặt như sống trong rừng, ăn một bữa trong ngày, ngủ trên đất và không sở hữu những thứ không cần thiết. Nghe có vẻ khổ hạnh và xa vời, nhưng thực ra đó là sự trở về với bản chất của con người. Khi chúng ta sống giản dị, chấp nhận sự thiếu thốn, ta mới có thể học cách chịu đựng, kiên nhẫn và vững vàng hơn trước những khó khăn của cuộc đời. Con đường đầu đà giúp ta thoát khỏi sự bám víu vào vật chất, từ đó tạo ra một không gian tâm hồn tự do, nhẹ nhàng, không bị đè nặng bởi nhu cầu và kỳ vọng xã hội. Sống trong sự giản đơn, ta mới thấy hạnh phúc thực sự nằm trong sự bình an của tâm hồn, chứ không phải từ những gì ta sở hữu. Con đường đầu đà còn là con đường giúp chúng ta tự rèn luyện bản thân. Giữa một xã hội đầy áp lực, con đường này dạy chúng ta biết chấp nhận khổ đau và biến nó thành sức mạnh. Từ việc chấp nhận sự cô đơn trong tĩnh lặng, chúng ta học cách yêu thương bản thân và từ đó biết yêu thương tất cả mọi người. Con đường này tạo nên một tâm hồn thanh khiết, không còn bị chi phối bởi sự tham lam, sân hận hay si mê những điều mà xã hội hiện đại thường mang lại cho chúng ta. Đầu đà giúp chúng ta nhìn sâu vào nội tâm để thấy rõ bản ngã, để giải thoát khỏi những nỗi đau đớn trong tâm hồn, từ đó mà đạt được sự giác ngộ. Trong xã hội hiện đại, khi mà tâm trí luôn bị kéo căng bởi áp lực, con đường đầu đà chính là liều thuốc cho những trái tim tổn thương, là sự chữa lành cho những tâm hồn bị tổn thất. Kết thúc lại, con đường đầu đà nhắc chúng ta rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở vật chất, không nằm ở thành công bên ngoài, mà ở chỗ ta có thể chấp nhận chính mình, vượt qua khổ đau và đạt đến bình an nội tâm. Khi chúng ta học cách buông bỏ, chúng ta mới có thể tự do. Khi tâm trí ta thoát khỏi sự bám víu, chúng ta mới có thể thực sự sống. Vì vậy, giữa một cuộc sống hiện đại hối hả, hãy thử tìm đến con đường đầu đà. Hãy thử buông bỏ, sống giản đơn và yêu thương chính mình. Chúng ta không nhất thiết phải sống trong rừng, nhưng có thể học cách sống với tâm hồn giản dị, biết đủ và biết yêu thương. Đó mới là ý nghĩa đích thực mà đầu đà mang lại. Sư Minh Tuệ, một người con của Phật, không chỉ là một bậc thầy dẫn dắt chúng ta trên hành trình tâm linh mà còn là một tấm gương về sự kiên định và lòng từ bi. Cuộc đời của sư không được điểm tô bởi những điều hào nhoáng, mà thay vào đó là sự giản dị, thanh tịnh và từ bỏ. Sư đã sống giữa chúng ta nhưng lại như tách khỏi thế gian, không chạy theo vật chất, không vướng bận danh lợi và không mong cầu điều gì cho riêng mình. Qua từng lời dạy, từng bước chân và từng hơi thở, sư Minh Tuệ mang đến cho chúng ta hình ảnh một bậc hiền triết, một con người đã tìm ra ánh sáng từ chính sự đơn sơ và giản dị trong con đường đầu đà. Con đường đầu đà mà sư đã chọn không phải là một hành trình dễ dàng. Đây là con đường của sự từ bỏ, của buông xả, là khi chúng ta biết dừng lại để nhìn thấy rõ hơn những gì đang trói buộc chúng ta trong vòng luân hồi. Đầu đà không phải chỉ là sống trong rừng sâu, ăn một bữa hay mặc chiếc áo giá đơn sơ. Đó là cách để chúng ta quay về với bản chất thuần khiết nhất của tâm hồn mình, nơi không còn bị gánh nặng của thế tục làm mờ đục. Sư Minh Tuệ đã chia sẻ rằng khi bước vào con đường đầu đà, con người sẽ nhận ra rằng mọi thứ ta tưởng chừng cần đến trong cuộc sống chỉ là phù du. Chúng ta có thể sống giản dị hơn, có thể yêu thương hơn và có thể buông bỏ hơn. Trong từng giây phút của sự buông xả, chúng ta học cách trở về với chính mình, sống với tâm hồn bình an và tĩnh lặng. Mỗi quy tắc trong đầu đà, từ việc không sở hữu tài sản, không sống cố định hay chỉ ăn một bữa trong ngày, đều là một bài học về sự từ bỏ cái tôi.
Sư Minh Tuệ dạy rằng chỉ khi không còn bị điều khiển bởi cái tôi, chúng ta mới có thể đón nhận được sự bình yên đích thực. Sư đã đi trên con đường đó với lòng kiên nhẫn, đã trải qua những thử thách với tâm từ bi, và từ đó lan tỏa một thông điệp sâu sắc rằng sự thanh tịnh không nằm ở chỗ chúng ta có bao nhiêu, mà là ở chỗ chúng ta sẵn lòng từ bỏ bao nhiêu. Con đường đầu đà mà sư chia sẻ không phải chỉ dành cho những người xuất gia, mà còn là một bài học quý báu cho tất cả chúng ta. Chúng ta không cần phải sống trong rừng, không cần ăn một bữa hay mặc áo giá để có thể thực hành đầu đà. Chúng ta chỉ cần bắt đầu bằng cách giảm bớt ham muốn, tập buông bỏ những chấp trước và sống đơn giản hơn trong tâm hồn. Trong thế giới hiện đại, đầu đà có thể là một phương thức giải thoát khỏi những áp lực của xã hội. Chúng ta có thể áp dụng đầu đà bằng cách sống giản dị hơn, biết đủ và biết hài lòng với những gì mình có. Thay vì chạy theo vật chất, hãy dành thời gian để quay về với nội tâm, để tìm kiếm niềm vui từ bên trong. Hãy nhớ rằng hạnh phúc không đến từ những gì chúng ta có, mà đến từ sự bình an trong tâm hồn. Sư Minh Tuệ đã dạy rằng buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ những niềm vui cuộc sống, mà là để giải thoát bản thân khỏi những điều bám chấp, những thứ trói buộc chúng ta vào cái khổ đau, cái vô thường. Cuộc đời này ngắn ngủi, mỗi một điều mà chúng ta tích lũy không phải đều có thể mang theo. Thế nên, điều quan trọng không phải là ta sở hữu được bao nhiêu, mà là ta đã thực sự tự do với những gì mình có hay chưa. Khi ta bắt đầu từ bỏ những chấp niệm, tâm hồn dần dần trở nên nhẹ nhàng và sáng trong. Như cái ly nước đục, chỉ cần ta để yên, những cặn bẩn sẽ lắng xuống, và từ từ, nước sẽ trong veo. Tâm hồn cũng vậy. Khi ta thôi không để tâm quá nhiều vào những thứ vật chất, vào danh vọng hay cả những ước mơ mà ta níu giữ một cách vô minh, cái tâm sẽ tự thanh lọc và tự giải thoát khỏi những ràng buộc ấy. Sư Minh Tuệ hiểu rằng buông bỏ không hề dễ dàng. Trong một xã hội mà ai cũng đề cao việc sở hữu nhiều, làm sao để chúng ta học cách từ bỏ? Câu trả lời nằm ở chính sự nhận thức sâu sắc của mỗi người. Sư dạy rằng chúng ta không cần bỏ đi tất cả tài sản, mà là từ bỏ sự phụ thuộc vào nó. Chúng ta có thể sống giữa vật chất, nhưng không để vật chất che mờ tâm hồn. Chúng ta sở hữu nhiều thứ, nhưng lòng chúng ta lại thanh thản, không dính mắc. Cái tâm khi buông bỏ dần trở nên vững chãi, vì nó không còn bị chi phối bởi những điều bên ngoài. Khi chúng ta buông bỏ, chúng ta không chỉ làm cho lòng mình thanh thản, mà còn tạo cho bản thân một sức mạnh vô hình, một nội lực mạnh mẽ. Chính trong sự giản dị, cái hồn chúng ta mới có chỗ để trở nên vững vàng. Ta giống như ngọn núi không dễ lay động trước những làn gió của cuộc đời, đứng đó, bình yên và không còn bị chi phối bởi những giá trị ảo vọng. Trong sâu thẳm mỗi chúng ta là một bản chất trong sáng và đẹp đẽ. Thế nhưng, nhiều khi cuộc sống đẩy chúng ta vào sự bon chen, khiến ta quên mất con người thật của mình. Sư Minh Tuệ cho rằng buông bỏ không chỉ là từ bỏ những thứ bên ngoài, mà là trở lại với sự chân thật của chính mình. Để khi nhìn vào tâm hồn mình, chúng ta sẽ thấy sự bình yên, trong sáng và không còn phải trốn tránh. Kính thưa quý vị, trong từng bước đi, từng hơi thở, hãy thử thực hành một chút buông bỏ mỗi ngày. Hãy để cho lòng mình dần dần thanh lọc, và để tâm mình trở nên nhẹ nhàng hơn. Có lẽ đó chính là món quà quý giá nhất mà chúng ta có thể tự tặng cho chính mình, một tâm hồn trong sáng, không nhuốm màu chấp trước. Chúng ta cùng suy ngẫm về một con đường đi đến sự bình an và giác ngộ, con đường của sự chịu đựng và kiên nhẫn. Đây là con đường rèn luyện nội tâm, đòi hỏi chúng ta đối diện với chính mình, với những khó khăn mà cuộc đời thử thách. Hành trình này không hề dễ dàng, nhưng thông qua những bước đi khổ hạnh, chúng ta học được cách vững vàng và thanh tịnh. Trên con đường của sự chịu đựng, chúng ta không chỉ đối diện với những khó khăn bên ngoài, mà còn phải vượt qua khổ đau nội tâm. Khổ hạnh không có nghĩa là ép buộc mình vào sự khổ đau, mà là học cách đối mặt với những cảm xúc, suy nghĩ bất ổn trong ta. Khi chúng ta tự nguyện đón nhận thử thách, từng cảm xúc tiêu cực, từng nỗi lo sợ đều trở thành đối tượng mà chúng ta phải vượt qua.
ta buông bỏ sự sợ hãi để lòng được thanh thản. Kiên nhẫn không phải là sự trì hoãn, mà là một sức mạnh nội tại giúp ta đứng vững trong mọi nghịch cảnh. Khi thực hành sự chịu đựng, từng bước nhỏ tiến về phía trước sẽ dạy ta cách thở, cách bình tĩnh trước mọi biến động. Chúng ta hiểu rằng mọi nỗi đau, mọi khó khăn đều có chu kỳ của nó, và điều chúng ta cần làm là giữ vững tâm hồn, không bị lung lay bởi cảm xúc tạm thời. Nhờ vậy, ta có thể tiếp tục hành trình mà không để những nỗi đau lấn át. Khi đối diện với khó khăn, ta có thể cảm thấy yếu đuối, nhưng chính nhờ sự chịu đựng, từng chút một, ta học được cách chuyển hóa. Mỗi giây phút ta giữ được sự kiên nhẫn, là mỗi giây phút chúng ta thêm mạnh mẽ. Khi rèn luyện lòng kiên nhẫn, ta không chỉ vượt qua nỗi đau mà còn tìm thấy một phiên bản mới của chính mình vững vàng và mạnh mẽ hơn. Cuộc sống khổ hạnh là để ta hiểu rằng niềm vui và hạnh phúc không phụ thuộc vào những thứ bên ngoài, mà khi ta biết đủ, biết thấu hiểu sự tự do nội tại, hạnh phúc sẽ tự đến. Đời sống khổ hạnh là bài học để ta chấp nhận cuộc sống như nó vốn có. Sự chịu đựng, vì thế, không phải là gánh nặng, mà là nguồn sức mạnh giúp ta trở nên bất khả chiến bại, dù ở trong hoàn cảnh nào. Cuộc sống không bao giờ dừng lại những thử thách. Nhưng nếu ta biết chịu đựng và giữ lòng kiên nhẫn, mọi thử thách rồi cũng chỉ là một phần của hành trình. Ta sẽ tìm thấy bình an từ bên trong, một bình an bất biến không phụ thuộc vào ngoại cảnh. Ta có thể cảm nhận rằng con đường mà sư Minh Tuệ truyền dạy không chỉ là một hành trình của những bước đi thể xác, mà là sự chuyển hóa sâu sắc của tâm hồn. Đầu đà, với sự giản dị và thanh thản, chính là phương pháp giúp con người vượt qua mọi ham muốn, đam mê, để tìm về sự tỉnh thức và an lạc trong tâm hồn. Đó là một con đường không dễ đi, nhưng lại vô cùng cần thiết trong cuộc sống hiện đại đầy xô bồ này. Triết lý của sư Minh Tuệ mang lại một lời nhắc nhở chân thành về việc sống giản dị, buông bỏ và hướng về sự tự tại. Như những bước chân trên con đường đầu đà, mỗi người chúng ta cũng có thể tìm thấy sự thanh thản trong chính cuộc sống của mình, bằng cách giảm bớt những nhu cầu vật chất, để nuôi dưỡng tâm hồn hướng thiện và tìm về sự bình yên bên trong. Con đường đầu đà không chỉ là một phương pháp tu hành, mà còn là một triết lý sống giản dị và sâu sắc, giúp con người kết nối lại với bản chất thuần khiết của mình, vượt qua mọi thử thách và tìm thấy hạnh phúc chân thật.